Nào các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ học về cách ứng dụng trong cái thiết kế về sản phẩm thương mại của cái phần bút của chúng ta nhá. Nào, trước khi mà thiết kế thì các bạn sẽ chuẩn bị cho tôi thứ nhất là về chữ này. Các bạn nhìn chưa? Chúng ta sẽ chuẩn bị hình ảnh này, chúng ta sẽ chuẩn bị về logo, chúng ta chuẩn bị về text. Và sau khi mà chúng ta làm bắt đầu, chúng ta sẽ lên phương án cho thiết kế như sau. Ví dụ việc đầu tiên là chúng ta sẽ tạo ra khổ giấy nhá. Các bạn nhìn này, để thiết kế một sản phẩm thương mại cho một cái poster hoặc là một cái standee cho một cái sản phẩm về dịch vụ làm đẹp của chúng ta, ví dụ có thể về trang sức, thì các bạn có thể tạo ra một khổ giấy như này. Chúng ta đã thiết kế theo chiều nằm ngang rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ thiết kế theo chiều nằm dọc nhá. Ví dụ chúng ta sẽ đặt là 600. Ở đây thì chúng ta sẽ đổi ngược lại là 1200. Và sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi là 150 nhá. Sau khi kiểm tra từ trên xuống dưới, các bạn nhìn này, chúng ta có được kích thước chiều dài, chiều rộng, và chúng ta sẽ có RGB và chế độ 8 bit. Sau khi làm xong, chúng ta ấn vào tạo ra khổ giấy. Bước thứ hai của các bạn lưu ý cho tôi là khi thiết kế chúng ta sẽ sử dụng vào cái hình thể của đối tượng khi chụp. Bởi vì nếu mà chúng ta cứ quy định trước một cái chuyển động của chúng ta hoặc là một cái bố cục nào đó thì nó sẽ bị khiên cưỡng. Nên chính vậy chúng ta sẽ chọn đối tượng của chúng ta. Ví dụ các bạn có thể chọn một cô gái này nhá. Các bạn nhìn chưa? Trước khi chọn một cô gái thì các bạn sẽ chọn ở đây cho tôi. Bởi vì khi thiết kế thì bao giờ cũng phải có cái hình ảnh của người mẫu để các bạn tạo ra sự thu hút của khách hàng khi nhìn vào sản phẩm của chúng ta nha. Lúc này các bạn nhớ một điều cho tôi, đó là gì? Tôi sẽ ấn đối tượng này Ctrl A, Ctrl C và sang file thiết kế thì các bạn paste sang cho tôi nhá. Các bạn nhìn chưa? Và sau khi đưa sang thì các bạn làm một cái thao tác như sau. Chúng ta ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Trước khi Ctrl T thì các bạn nhìn này, ở đây nó to như này đúng không? Thì lưu ý này, ví dụ nếu mà chúng ta ấn vào Ctrl T mà chúng ta thu nhỏ như này, thu nhỏ như này, sau khi thu nhỏ xong bạn ấn Enter, thì lúc này bạn ấn vào Ctrl T tiếp theo một lần nữa, bạn phóng to ra thì cái ảnh của chúng ta sẽ bị mờ và bị vỡ hình. Các bạn nhìn bị mờ vỡ hình không ạ? Bởi vì nó là điểm ảnh. Nên chính vậy mà để muốn phóng to và thu nhỏ cái hình ảnh của chúng ta mà không bị vỡ hình hoặc nó bị mờ hình thì các bạn sẽ phải làm thao tác cho tôi, đó là chuột phải vào biểu tượng và Convert Smart Object. Có nghĩa là biến một đối tượng này trở thành cái dạng bảo toàn. Và thành dạng bảo toàn rồi thì bạn có thể phóng to thu nhỏ một cách thoải mái, nhưng với điều kiện nó chỉ đúng bằng kích thước ban đầu thôi nhá. Còn bạn bảo là bảo toàn rồi chúng ta phóng to ra to hơn thì các bạn vẫn vỡ như bình thường, vẫn mờ như bình thường. Các bạn hiểu cái này không ạ? Ok, chúng ta tích vào đây. Trong này sau khi tích vào thì các bạn sẽ có một điều nhận biết khi đối tượng này đã được convert rồi, thì chính là một cái hộp nhỏ ô vuông này, các bạn nhìn không ạ? Đây chính là Convert Smart Object này. Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T để chúng ta thu nhỏ lại nhá. Thì các bạn có nhìn lên thu nhỏ lại và tôi ấn Enter cho các bạn xem này. Lúc này các bạn sẽ phóng to lên, cái hình của chúng ta được như này. Nhìn chưa? Nhưng mà bây giờ chúng ta phóng to ngược lại thì bạn yên tâm một điều rằng thoải mái đi, chúng ta lại trở về ảnh cũ như ban đầu. Hiểu cái này chưa đã? Nó khác nhau ở chỗ là Convert Smart Object nó giữ nguyên được cái định dạng về cái bảo toàn về cái ảnh cho các bạn. Và nhớ một điều rằng là khi với cái convert này rồi bạn vẽ một cái vùng chọn qua cái đối tượng ảnh đó, bạn ấn nút Delete bạn sẽ không xóa được. Không xóa được đâu nha, bởi vì nó đã được bảo toàn rồi. Chúng ta không thể xóa một cách thoải mái được như này đâu ạ. Được chưa? Rồi, phần thứ hai nữa là các bạn nhìn này. Với một đối tượng như này nhá, các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và phóng to như này đúng không ạ? Đấy, các bạn nhớ nhá, ít nhất chúng ta sẽ phải có một cái chiều cao hoặc là làm sao cho nó phù hợp không ạ? Đây tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ thu nhỏ vào đây và các bạn sẽ phóng to như này. Trong phần phía này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần phía trên đỉnh đầu chúng ta thiếu một chút xíu, chúng ta sẽ kéo đúng bằng chiều cao của đối tượng thiết kế và chúng ta đẩy lên đây. Mọi người nhìn này chưa? Và chúng ta sẽ thu nhỏ nhá. Ít nhất khi mà mình làm mà cái kích cỡ ảnh của chúng ta chỉ có thế thôi thì chúng ta sẽ làm như này. Còn trường hợp mà khách hàng yêu cầu rằng là em ơi em có thể phục chế cho cái phần trên nó dài ra được không, thì các bạn nhớ một điều rằng chắc chắn là chúng ta phải phục chế. Ví dụ cái phần nền nó làm lên nữa, phần đỉnh đầu chúng ta thiếu, chúng ta phải đắp hình, chúng ta vẽ thêm, chúng ta làm gì làm, nhưng miễn sao phải đáp ứng được nhu cầu của khách hàng. Các bạn hiểu không ạ? Trừ trường hợp bảo là biến cô gái này trở thành một cái chàng trai thì các bạn không thể làm được điều đó, bởi vì nó quá mất thời gian.
và nó không đem lại giá trị cao, nên nó sẽ không bao giờ có những cái câu hỏi mà nó bị thiếu muối như vậy được nha. Ctrl Enter. Lúc này sau khi đã làm xong, chúng ta chuột phải vào biểu tượng và chúng ta đẩy lên đây, thế là cái phần hình của chúng ta đã được như này. Các bạn nhìn thấy không ạ? Sau khi đã có phần hình xong thì chúng ta tắt bỏ cái phần hình cũ của chúng ta đi và bắt đầu các bạn nhìn này. Cái Convert Smart Object nó cũng có một cái tính năng để cho các bạn làm là khi bạn tích vào cái ô thu nhỏ của trên layer nhá. Các bạn nhìn thấy ô thu nhỏ chưa? Chúng ta tích vào đây phát ngay tức ta mở cái ảnh nó ra cho các bạn. Có nghĩa là nếu mà bạn chỉnh bên đây thì bên này sẽ nhận theo. Các bạn hiểu cái này không ạ? Vậy tôi sẽ làm cho các bạn xem nhé. Trước khi làm về thiết kế về ảnh, chúng ta sẽ xử lý qua cái bề mặt nó một tí, xử lý da này. Lúc này các bạn sẽ làm một thao tác như sau. Tôi sẽ chỉnh cái màu da bằng cách tôi sẽ chọn vào biểu tượng qua Adjustment và chúng ta chọn vào Selective Color. Các bạn có nhìn cái này chưa? Với cái biểu tượng này thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một cái thì chúng ta sẽ có một cái hiệu ứng cho các bạn. Ví dụ tôi sẽ chọn vào 3 sắc độ sáng, sắc độ trung gian và sắc độ tối. Trong trường hợp này tôi sẽ chọn cho các bạn xem là sắc độ sáng. Các bạn nhìn chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này nếu mà tôi chọn vào sắc độ sáng thì tôi chọn cái yellow kéo cao lên thì các bạn sẽ thấy là cái sắc độ vàng trên tấm ảnh sẽ được áp dụng luôn. Ví dụ các bạn có nhìn thấy ạ, chất liệu vàng trên tấm ảnh nó sẽ được lên ạ. Nhìn ra cho vàng chưa? Có nghĩa là sau này nếu mà bạn thiếu sắc độ vàng thì các bạn có thể chọn sắc độ vàng giúp tôi. Phần thứ hai các bạn sẽ chọn vào Cyan. Cyan thì đối nghịch với cái giá trị của chúng ta là đó là màu xanh thì đối nghịch với màu đỏ của chúng ta, thì chúng ta có thể tăng giá trị này là màu xanh lên ạ. Các bạn nhìn ạ, để cho tất cả cái màu này nó sẽ hơi óng một tí ạ. Các bạn nhìn chỗ này xanh của tôi chưa? Thế là cái phần sắc độ xanh tôi đã làm xong được ở trên phần màu sáng của chúng ta. Chúng ta sổ xuống, chúng ta chọn vào phần thứ hai đó là sắc độ trung gian. Chúng ta cũng đẩy yellow lên, chúng ta nên nhìn là yellow của chúng ta chưa? Và phần tiếp theo chúng ta sẽ đẩy magenta lên một chút xíu và chúng ta sẽ đẩy về cyan lên một tí là các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Màu chúng ta trước và sau, chúng ta tắt mắt này. Tôi muốn tạo ra một cái tông màu như này. Và cái cuối cùng này các bạn sẽ chọn vào cho tôi đó là gì? Khi làm một số sản phẩm về ảnh của nước ngoài, ảnh của những sản phẩm về thời trang chuyên nghiệp thì người ta hay chọn vào cái màu cuối cùng chính là gì? Khu vực màu đậm sẽ ám xanh. Các bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái thao tác đó là phần black này. Các bạn sẽ kéo sang đây bên này cho tôi một tí thôi. Ví dụ bạn kéo đây. Nhìn chưa? Bạn đẩy lên này là độ đậm nhá, các bạn nhìn chưa? Nhưng phần yellow này đối nghịch với màu xanh lá cây, xanh dương. Chúng ta sẽ cầm biểu tượng này, chúng ta kéo ở đây, các bạn nhìn này. Tôi kéo ở đây chưa? Thì các bạn có nhìn thấy chỗ này nó sẽ là ám xanh này. Còn các bạn đẩy lên này thì nó làm sao? Nó hết rồi đúng không? Nhìn thấy chưa? Vàng đối nghịch với xanh. Các bạn kéo ở đây cho tôi thì ngay lập tức cái áo của chúng ta sẽ màu xanh ạ. Nhìn đây nha. Ok, thế là chúng ta đã làm xong được cái phần thiết kế của chúng ta, đó là về mặt hình ảnh. Xong chưa? Tiếp độ thứ hai của các bạn này. Sau khi đã làm xong được cái phần này, chúng ta sẽ tiếp tục đến phần thứ hai, đó là phần loại trừ, lấy phần ánh sáng trên má, mắt, mũi, môi của các bạn. Bằng cách như sau, chúng ta sẽ chọn vào thuộc tính thứ hai, đó là chỉnh về sáng tối cho tấm ảnh của các bạn. Có thể chọn vào đây. Ctrl N, Ctrl M, Ctrl N là cái này và Ctrl M là cái này. Nó cũng tương ứng như cái việc các bạn chọn vào Image, chúng ta chọn vào đây. Và chúng ta chọn vào Ctrl N chưa? Ctrl M chưa? Các bạn hiểu cái này chưa đã? Đó thì cũng tương tự thôi. Cái này thì áp dụng trực tiếp cho ảnh. Còn cái này khi tạo ra, nó tạo ra một cái mặt nạ riêng biệt. Thì tôi thích cái này hơn, bởi vì là tôi không thích thì tôi vứt đi. Và tôi có thể chỉnh tiếp. Còn thằng này là chỉnh một phát là vào ảnh luôn, là chúng ta không chỉnh lại được. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Tôi sẽ chọn thuộc tính như sau. Sổ xuống, chúng ta chọn vào biểu tượng là Ctrl M. Nhìn thấy Ctrl M chưa? Cái này là chính là Ctrl M nhá. Sau khi tích vào đây xong thì tôi tắt đi ạ. Tôi tắt luôn đi. Và tôi chỉ cần dùng cái hòa trộn đó là làm cho đối tượng là sáng ảnh thôi. Các bạn sẽ nhìn thấy sáng ảnh chưa? Lúc này sau khi đã chọn sáng ảnh xong thì bạn chỉ cần chuột phải vào biểu tượng và chọn vào Blending Option. Để chúng ta loại trừ toàn bộ màu đậm đi, chỉ lấy phần ánh sáng đập vào trên má của cô gái, trên mũi cô gái thôi ạ. Tôi tích vào đây một cái và lúc này xuất hiện ra một cái bảng cho các bạn lựa chọn. Lúc này các bạn sẽ kéo cho tôi cái phần đó là gì? Phần trên này các bạn gì này. Nếu kéo phần trên chẳng có tác dụng bởi vì nó không có hiểu như là một cái ảnh thật. Bắt buộc chúng ta phải áp dụng cho đối tượng dưới. Có nghĩa là lấy sắc độ dưới để áp cho thằng trên. Nhớ nhá, cái này quan trọng này, các bạn kéo vào đây cho tôi. Các bạn sẽ nhìn thấy dần dần là chúng ta sẽ đi qua phần mặt. Chúng ta sẽ đi qua phần mặt.
Và đến cái phần mà cho phép được rồi thì các bạn nhìn đến phần cho phép cho bạn tách ra làm hai cho tôi bằng phím man, các bạn đẩy cho tôi như này. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy tấm ảnh của chúng ta đã làm sao hả? Có phần mắt, mũi, mồm, ánh sáng cho đập khá là tốt rồi. Các bạn nhìn chưa? Tiếp theo cũng tương tự như vậy. Ví dụ các bạn có nhìn cái phần này của tôi chưa? Đây là chính là phần mà chúng ta sẽ đập phần trán, phần mắt, mũi, mồm gì nhỉ? Phần này chúng ta sẽ có thể áp dụng cho phần mắt được. Ví dụ chúng ta cũng tương tự lại lập ra một biểu tượng nữa là chỉnh sáng tối, cũng là cái đó. Nhưng lúc này sau khi chọn xong tôi cũng lại tắt đi và tôi lại chọn hòa trộn làm sáng ảnh cho các bạn. Nhìn sáng ảnh chưa? Sau khi chọn sáng ảnh xong thì chúng ta sẽ chuột phải chọn vào phần blending option chẳng hạn. Hoặc là các bạn không chọn blending option thì các bạn sẽ đảo ngược vị trí cho tôi bằng Ctrl Y trên mặt nạ của đối tượng hòa trộn. Thì có phải Ctrl Y thì lúc này nó trở thành màu đen thì nó trở về nguyên gốc của cái giống như thằng dưới không? Lúc này chúng ta chỉ cần phóng to lên và dùng một giải pháp đó là bút B của chúng ta. Bút B thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái đầu bút nhòe. Và cái đầu bút của chúng ta nó nhỏ thôi. Nhìn thấy đầu bút nhỏ chưa? Và các bạn nhớ một điều rằng hãy chọn cho tôi một cái giải pháp opacity rơi tầm khoảng 63 hoặc từ tốn hơn nếu bạn thích. Thì lúc này bạn vẽ ra thì cái mắt của bạn nhìn thấy sao nhá? Nhìn thấy mắt chưa? Nó sáng hơn bạn. Và tôi sẽ đẩy cho nó một vài vị trí. Đây là mắt sáng hơn ạ. Đây trước và sau của các bạn đấy ạ. Hiểu cái này chưa? Ok, cũng tương tự như vậy thì với cái giá trị như này thì các bạn có thể chọn vào phần môi. Nhìn thấy không? Vẽ phần môi này. Chúng ta sẽ đẩy phần môi lên này. Nhìn thấy chưa? Chúng ta có thể làm rất là nhiều thứ. Nhìn này, chỗ này của chúng ta có thể tô như này. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Nhưng mà tô như này các bạn có thấy một điều xảy ra là chúng ta sẽ rất là khó áp dụng trong cái phần bờ vai hay cái gì đó không ạ? Ok, vậy chính vậy mà chúng ta phải làm cái trò như này. Chúng ta ấn vào Ctrl Z lại nhá. Nhìn chưa? Tôi sẽ trở về cái mặt nạ màu trắng cho các bạn nào. Nhìn chưa? Với cái mặt nạ màu trắng này tôi sẽ làm thao tác giống hệt như layer ở dưới. Là lúc này thì các bạn sẽ nhìn vào đây. Tôi giữ phím man, tôi kéo phần phía dưới cho các bạn. Đến đây đúng không? Thì các bạn nhìn thấy chỗ này sáng chưa? Cầu vai sáng chưa? Chúng ta tách làm hai giúp tôi. Thì các bạn có nhìn thấy cái vải này nó bóng không ạ? Trông nó óng hơn, trông nó mượt hơn. Sau đó thì làm sau khi làm xong chúng ta ấn OK. Các bạn có nhìn thấy ấn OK chưa? Sau khi ấn OK xong thì tôi mới đảo ngược vị trí của cái mặt nạ này bằng Ctrl Y. Lúc này chúng ta mới đẩy lên cái phần mắt của chúng ta vẽ mắt tiếp, thu nhỏ lại đầu bút này bằng phím man. Chúng ta tích vào cái phần mắt chúng ta sáng rồi, tích vào đây, phần mắt chúng ta sáng chưa? Và đương nhiên là đến cái phần cầu vai các bạn thấy là tối không ạ? Chúng ta phóng to này đi, chúng ta vẽ vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Đó. Sau khi các bạn đã làm xong thì tôi đã có một tấm ảnh như bình thường như thế này nha. Với cái này thì các bạn nhớ là chúng ta có thể nhấn nhé trên những cái phương diện của chúng ta. Có thể là trong phần môi của chúng ta có thể nhấn riêng phần môi này, chúng ta có thể nhấn phần gò má riêng này, chúng ta có thể nhấn phần tóc riêng này. Có nghĩa là rất nhiều thứ để chúng ta có thể nhấn được nha. Ví dụ trường hợp này các bạn có thể làm thêm một cái trường hợp tiếp theo, vẫn là cái Ctrl M đấy, nhìn không ạ? Và sau khi Ctrl M xong thì bạn lại tắt đi. Lúc này chúng ta sẽ dùng hòa trộn lá multi là làm đậm màu. Các bạn nhìn làm đậm màu chưa? Trong cái giá trị làm đậm màu này các bạn phóng to cho tôi, nhìn không ạ? Lúc này chúng ta muốn lấy phần đậm. Chúng ta muốn lấy phần đậm thì chúng ta bắt buộc phải dùng chiêu thức như sau là chuột phải chọn vào biểu tượng blending option. Với cái phần này thì các bạn sẽ tách cái phần sáng giúp tôi ạ. Đây ạ, phần sáng giúp tôi thì tôi chỉ cần chọn vào đây và tôi kéo như này thôi ạ. Mọi người nhìn cái này chưa? Nhưng mà tách như này thì bạn muốn tách đều hơn thì bạn giữ phím man ngay từ đầu vị trí này, bạn tách xuống dưới như này cho tôi. Nhìn đâu ạ? Lúc này chúng ta đã lấy được cái phần sáng của chúng ta rồi, nhưng phần tối thì sẽ đậm lên một độ. Nhìn chưa? Lúc này chúng ta chỉ cần dùng thao tác như sau, đó là tôi sẽ giảm cái fill đi 50% bởi vì tôi lấy màu đậm tầm này. Đấy, đây là một trong những cái cách mà của tôi đang làm cho các bạn. Và lúc này chúng ta sẽ kiểm tra trước và sau, giữ phím man tích vào đây một điểm, đây là ảnh trước và đây là ảnh sau của chúng ta. Các bạn nhìn chưa? Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một tấm ảnh của chúng ta thiên về tông màu xanh. Tại vì tôi sẽ dùng cho cái PNG nên là tôi sẽ dùng cái áo này, các bạn nhìn thấy chưa? Nó sẽ có áo thiên màu xanh cho tôi. Lúc này sau khi làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng, chúng ta ấn vào Ctrl S lại, xếp lại nha, các bạn xếp lại cho tôi. Hiểu cái này chưa?
Sau khi xếp lại xong thì các bạn sẽ tắt bỏ cái này đi, thì cái bên này nó cũng nhận theo cho các bạn rồi. Các bạn nhìn nha, thiết kế chúng ta nhận rồi. Thì lúc này chúng ta tắt bỏ cái này đi cho tôi. Sau khi mà đã làm xong, tiếp theo một cái nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy đó là gì ạ? Chúng ta tiếp tục sang phần này. Đối với phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái pen, bắt đầu dùng cái giải pháp là chúng ta tạo ra bố cục cho nó. Ví dụ chúng ta có thể vẽ biểu tượng như này và uốn xuống lên đây, xong chúng ta đi theo cái đường cong của cái phần lưng của cô gái để cho nó điệu đà hơn. Chúng ta có thể chọn pen như sau, các bạn ấn vào P. Và tất nhiên các bạn hãy nhớ là tôi sẽ chọn vào pen dạng xếp. Bởi vì khi mà pen dạng xếp thì chúng ta vẽ xong chúng ta vẫn có thể điều chỉnh được. Còn nếu mà bạn chọn pen dạng pad thì bạn vẽ xong bạn đổ màu coi như là chết cứng luôn. Và cái pen dạng xếp này các bạn có thể cùng cầm nó và ném sang một chỗ khác. Các bạn có thể trở thành một cái bố cục mới, điều chỉnh to nhỏ hơn, không bao giờ bị sợ nhá. Bởi vì nó cũng tồn tại giống như dạng Smart Object cho các bạn rồi. Đây, ví dụ tôi tích vào đây. Lúc này các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, ví dụ vẽ vào đây, tôi sẽ chọn là pen đầu tiên, tích vào đây một điểm, nhớ không ạ? Điểm thứ hai của các bạn nhá, các bạn sẽ vẽ vào đây cho tôi, vẽ đường cong này. Các bạn có thể uốn cong vị trí này. Sau đó các bạn nhìn này, vẽ vào đây, nhớ không ạ? Và chúng ta vẽ vòng xuống đây, vòng theo cái vai của cô gái, và chúng ta sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ đẩy xuống đây ạ. Đây là giá trị đầu tiên, tôi uốn từ bên trái sang vào. Sau đó thì các bạn sẽ tích vào đây. Và chúng ta sẽ vẽ vào vị trí ở phía trên. Và chúng ta sẽ uốn vào đây. Mọi người cứ nhìn này không ạ? Sau khi đã làm xong, chúng ta sẽ tích vào đây. Chúng ta tích vào bên tay trái của chúng ta và tích vào đây. Và các bạn yên tâm một điều rằng khi vẽ xong đến đâu thì đối tượng của chúng ta sẽ làm sao ra màu đến đấy và tự tạo ra một layer mới. Bởi vì dạng xếp là chính là như vậy, không cần phải tạo layer nữa. Và sau khi làm xong thì các bạn chỉ cần làm mỗi cái nhiệm vụ của chúng ta, đó là gì? Chúng ta cho cái layer đó xuống dưới cô gái và thực hiện thao tác là chúng ta sẽ cho cô gái chui vào bằng lệnh là Ctrl Alt gì? Ctrl G, đúng không ạ? Các bạn có nhìn này không ạ? Sau khi đã chọn vào Ctrl Alt G xong thì chúng ta mới thấy rằng là chỗ này vẫn chưa đẹp lắm, thì các bạn có thể quay trở về với cái lệnh xếp đấy và pen giúp tôi ạ. Lúc này khi mà pen xong thì bạn chỉ cần giữ phím Ctrl tích vào cái đường viên đó, thì chúng ta sẽ chọn và chỉnh làm sao cho nó đẹp hơn. Chúng ta đẩy lên như này, chúng ta vẽ võng xuống như này, được không ạ? Cố gắng làm sao cái đường chuyển động của chúng ta nó phải thật sự là đẹp nhá, các bạn nhớ nhá. Chúng ta sẽ chọn vào đây, cong cách đúng nghĩa cho tôi. Đó. Chúng ta mất thời gian chúng ta ngồi chỉnh thì sau này nó sẽ trở thành những sản phẩm để chúng ta có thể tận dụng lại. Chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta kéo vào đây. Nhìn chưa? Cái này các bạn có thể làm cho chè được nhá. Bởi vì ví dụ đây là rừng cọ đùi chè thì chúng ta sẽ có gì? Ở đây là một cái ấm chè. Nhìn chưa? Ok, chúng ta tích vào đây một điểm thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ làm sao? Kéo sang đây một tẹo nữa và chúng ta sẽ đẩy lên đây. Cái nhiệm vụ của chúng ta là làm những cái như thế này. Và chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ kéo cái điểm này đây. Ok. Sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những đối tượng của chúng ta rồi, chúng ta đã có được cái hình rồi, thì chúng ta sẽ rất lệnh cái biểu tượng này, được không ạ? Với một cái hình như này thì các bạn lưu ý cho tôi đó là gì? Chúng ta có thể copy làm hai để tạo ra cái đường viền cho đối tượng. Nhưng trước khi tạo đường viền đối tượng thì chúng ta sẽ tạo ra một cái biểu tượng gradient. Và cái này thì tôi nghĩ rằng nên hãy chọn cho nó theo thương hiệu của chúng ta. Chúng ta sẽ đưa logo sang đã. Và màu của logo thì các bạn ấn phím Y cho tôi, chỉ vào đây. Nhìn chưa? Chỉ thẳng vào đây cho tôi. Và màu này các bạn cũng chỉ thẳng vào đây, nhưng lúc này chúng ta sẽ chỉ xuống phần đậm hơn. Các bạn hiểu cái cách tôi làm chưa? Và sau khi mà chọn xong cái này nha, nó có hai cái là màu trên và màu dưới. Thì lúc này chúng ta quay trở về với thiết kế thì chúng ta chỉ cần làm mỗi cái thao tác là ấn phím G. Các bạn sẽ có được cái phần gradient của chúng ta trong phần basic, nó có luôn cái màu đậm và màu nhạt cho các bạn luôn. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Có nghĩa là khi mà bạn tạo ra điểm chốt màu trên là đổ trước màu dưới thì ngay tức trong phần gradient có luôn. Thấy nhanh không ạ? Ok, chúng ta sẽ tích vào đây một cái thì lúc này chúng ta đã có được gradient. Và tôi nghĩ rằng là các bạn hãy chọn cho tôi gradient theo hình tròn. Và tôi sẽ chọn tâm sáng nằm ở dưới đây. Tôi kéo đây từ đây đến đây. Mọi người nhìn này chưa? Nếu trong trường hợp gradient của chúng ta nó bị ngược thì chúng ta ấn vào bỏ chữ reverse đi cho tôi. Reverse là đảo ngược, chúng ta kéo từ đây đến đây. Các bạn có nhìn thấy cái phần này của tôi chưa?
Ok, nhìn này nhá. Tiếp theo này, sau khi mà đã có được cái phần gradient cho cái biểu tượng của tấm ảnh của các bạn rồi, các bạn sẽ làm một cái thao tác nữa cho tôi, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn vào cái biểu tượng shape này, tôi copy làm 2 để tôi tạo viền cho nó, và cái viền này chúng ta sẽ làm bằng vàng chẳng hạn. Các bạn có thể bằng vàng bằng cách giữ phím Alt này, các bạn nhìn này, tôi chọn vào layer và tôi kéo xuống như này đúng không ạ? Giữ phím Alt là copy. Các bạn có nhìn thấy giữ phím Alt là copy không ạ? Và giữ phím Alt copy thì các bạn chỉ nhìn cái đối tượng tôi copy thì nó nằm trên chưa? Các bạn nhìn nằm trên chưa? Chúng ta sẽ đưa đối tượng này về vị trí cũ bằng cách này, chúng ta đẩy lên đây. Thấy này chưa? Và cái phần phía dưới của các bạn thì có phải là chính là màu trắng à? Các bạn sẽ giữ shift, các bạn có thể đẩy xuống cho tôi một tí như này để tạo ra cái viền. Nhưng nhớ một điều rằng sau khi đã tạo xong cái viền xong thì các bạn sẽ phải mất thời gian tiếp theo một lần thứ hai, đó là uốn lại. Bởi vì nó đâu có đồng dạng đâu các bạn. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Ok, tôi sẽ chọn cái con người này kéo xuống tí để làm sao nó mất cái màu đen cho các bạn. Hoặc các bạn sẽ làm sao? Chọn vào cái phần pen này này, pen nhá. Tích vào cái điểm này, các bạn có nhìn thấy chỗ này nó bị màu trắng à? Chúng ta muốn mất màu trắng bởi vì cái cạnh của chúng ta chỉ đến đây thôi. Thì có phải dính một tí màu trắng này không ạ? Thì các bạn nhìn thấy đây là cái màu của chúng ta, tích vào đây và chúng ta sẽ chọn màu luôn ở vị trí này. Ấn OK, các bạn sẽ nhìn thấy độ hình của chúng ta sẽ biến mất, nhìn thấy chưa? Bước thứ hai của các bạn như vừa rồi tôi vừa nói cho các bạn, đó là cái này, cái phía dưới. Chúng ta ấn vào pen và giữ phím Ctrl và chúng ta bắt đầu vẽ bằng cách chúng ta sẽ đẩy đối tượng sang trái. Các bạn nhìn thấy chỗ này của tôi chưa? Tôi có một thằng nằm ở đây. Sau khi đã làm xong chúng ta lại đẩy phóng lên đây. Chúng ta sẽ mất rất nhiều thời gian trong cái chuyện này nhá. Các bạn nhìn này, tôi kéo vào đây ạ. Tôi bẻ cong xuống đây ạ. Chúng ta sẽ bẻ cong vào đây ạ. Đó, các bạn nhìn chưa? Và chúng ta sẽ đẩy cong lên đây ạ. Chúng ta giữ phím Ctrl, chúng ta đẩy sang đây. Luyện, chúng ta phải luyện rất kỹ cái phần này thì sau này chúng ta vẽ pen nó mới đẹp được. Và tất nhiên là trong quá trình khi vẽ pen thì các bạn làm sao ạ? Chúng ta sẽ hạ thấp cái này xuống để làm sao nó có to vừa nhỏ cho các bạn. Và cũng có thể là giữ phím Ctrl để các bạn bẻ cong này như này. Các bạn nhìn cái từ của tôi chưa? Và lưu ý rằng cái đường cong nhá, đường cong và những cái đường viền của chúng ta không bao giờ được quá to. Bởi vì nó là chi tiết phụ. Mà chi tiết phụ mà bạn làm to quá thì bị thô ngay nha. Sau này kể cả là khi bạn làm với những sản phẩm kể cả là nội thất thì các bạn những cái chi tiết phụ ấy đừng có to quá, thô ngay nhá. Và để muốn có được thực tế thì tất nhiên là đối với những các bạn mà thi công thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải làm sao? Đi xem nhiều, biết là 5 phân có to không, 5 phân có bị thô không, hay 10 phân có bị thô không là chúng ta phải xem. Và chúng ta chỉ muốn cách đó là chúng ta đi ra ngoài chúng ta mới có được điều đấy thôi. Còn nếu mà chúng ta ngồi tại văn phòng mà chúng ta thiết kế thì tất nhiên phải có một cái người, đó là người có nhiều kinh nghiệm hơn chúng ta, đó là anh chị của chúng ta đã thiết kế qua rồi. Người ta chỉ bảo em ơi 5 phân quá to, em chỉnh cho anh khoảng 3 phân rưỡi thôi, thì bạn đang dùng một cái kiến thức của người khác, kinh nghiệm người ta trải nghiệm rồi. Hiểu cái này chưa đã? Thì đồ họa cũng tương tự như vậy. Bạn muốn có kinh nghiệm thì bạn phải trải nghiệm. Trải nghiệm bằng cách nào? Có thể mua sách, có thể làm sao, làm thực tế. Nhưng mà nếu chúng ta không có cả hai thì sao? Đúng chưa? Ok, lúc này sang bên này thì chúng ta uốn lốt cái phần này nhé. Các bạn nhìn này, tôi thích giữ phím Ctrl và tôi sẽ đẩy vào đây cho các bạn, tôi kéo vào đây ạ. Giờ nhớ nhá, chúng ta sẽ giữ phím Ctrl tích vào đây. Bẻ cong nào. Các bạn nhìn chưa? Và sau khi bẻ cong xong chúng ta đẩy lên đây không ạ? Có nghĩa là cái này nó rất hay ở chỗ là nếu chúng ta không ưng ý chúng ta có thể được quyền bẻ lại. Hiểu cái này chưa? Ok, chúng ta sẽ tiếp tục, chúng ta sẽ đẩy luôn lên trên đây một tí nữa. Nhớ nhá, giữ phím Ctrl chúng ta đẩy lên đây. Tiếp theo chúng ta sẽ cầm này, chúng ta kéo tiếp vào đây chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta sẽ kéo vào đây ạ. Chúng ta tiếp tục, chúng ta giữ phím Ctrl chúng ta đẩy vào đây ạ. Đấy, các bạn có thấy không ạ? Tội gì không mất công một lần. Nó quen, nó tạo thói quen, chứ bây giờ bảo nói thật cho bạn biết là nhiều lúc bảo vào họp đi. Vâng, em quyết tâm em vào họp đấy, nhưng mà em đang đánh dở tay cái đôi lúc không làm được điều đấy đâu các bạn. Nha, các bạn nhìn thấy chưa? Và tất nhiên tôi sẽ kéo xuống đây để tôi tạo ra độ thấp to nhỏ khác nhau. Không sao đâu, được chưa? Cái nhiệm vụ của chúng ta chính là cái này đây ạ. Đấy, các bạn nhìn ra to nhỏ thấp. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ kiểm tra lại là xem nó đã ổn chưa. Nếu tôi thấy đoạn này khi nhìn xa mà thấy nó quá thấp, chúng ta có thể ra ngoài một tẹo nữa để cho nó đẹp hơn. Ví dụ thế. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này của chúng ta rồi thì chúng ta sẽ thực hiện tiếp theo một lần nữa cho các bạn, đó là tôi lại phóng tiếp. Tôi được quyền copy thêm một độ nữa để làm gì ạ? Tạo ra độ viền cho thiết kế của chúng ta. Tại vì lúc này chúng ta sẽ làm rất nhiều miếng cho các bạn nhá. Riêng phần này chúng ta lại copy phần nữa bằng giữ phím Alt, chúng ta kéo vào đây. Riêng phần này chúng ta sẽ chọn làm sao ạ?
chọn một cái gradient, đó là gì? Pen. Trong phần pen của các bạn có đồng ý tôi là có phần gradient không ạ? Trong phần gradient này các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng của chúng ta nó có chữ basic và đã dùng đúng cái màu đấy không ạ? Dùng luôn. Và dùng luôn thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đang chuyển động từ trái qua phải này, từ phải qua trái, được chưa? Các bạn hiểu cái này chưa đã? Nó có thể chuyển động như này, tôi gõ vào đây là 0% được không ạ? Thì các bạn có thấy là chuyển động sang trái chưa? Nhìn chưa? Rồi nhá, sau khi làm xong này, lúc này chúng ta thoát bỏ lệnh và chúng ta thực hiện một thao tác là chọn vào và chọn là multi, là làm đậm màu, đúng không? Có chính xác là làm đậm màu chưa? Và cái miếng này phải nằm dưới miếng trắng thì chúng ta mới có giá trị, nhìn thấy chưa? Nào, tiếp tục chúng ta sẽ đẩy vào đối tượng của chúng ta bằng cách như sau. Lúc này các bạn sẽ chọn vào công cụ pen cho tôi và giữ phím Ctrl lại, tiếp tục chúng ta điều chỉnh bằng cách chúng ta đặt đúng vào vị trí trùng khít nhau. Chúng ta sẽ đặt vào vị trí, chúng ta sẽ chọn trùng khít nhau như này này. Chúng ta sẽ chọn vào vị trí và chúng ta giữ phím Ctrl, tôi bẻ cong này như này này. Và chúng ta sẽ đẩy vào đây ạ. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta đẩy ra như này, và tiếp theo chúng ta sẽ đẩy vào đây như thế này ạ. Đó, các bạn có nhìn thấy không ạ? Chúng ta sẽ làm rất là kỹ. Đấy, một cái bài bảo ôi một cái bài đơn giản sao thầy vẽ lâu thế? Đúng rồi, vẽ lâu nhưng mà sau này nó đẹp hơn và ít nhất nó chỉnh chu hơn, ít nhất trông nó có khả năng mà trở về ứng dụng thực tế cho các bạn thì chúng ta nên làm. Chứ còn bây giờ mà chúng ta còn chưa làm được sản phẩm thực tế mà chúng ta đã ẩu rồi thì làm sao mà chúng ta làm được, đúng không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong các bạn lưu ý cho tôi đã có một miếng màu đen, nhìn miếng màu đen tôi chưa? Và cái miếng màu đen này các bạn lưu ý cho tôi là nên giảm cái độ phin đi cho nó một tí, để làm sao nó sẽ ít thôi. Các bạn có nhìn không ạ? Thì nó không quá đậm, bởi vì tất cả những sản phẩm mà bạn đậm quá có đi hết nha. Tôi đã có một sản phẩm tiếp theo cho các bạn đây ạ. Tiếp theo sau khi đã làm xong cái phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ chọn một cái màu trắng nha. Cái màu trắng của chúng ta là cái viền này. Cái viền này chúng ta sẽ dùng một cái giải pháp như sau, là tôi có một cái gradient. Các bạn nhìn thấy gradient này của tôi chưa? Tôi sẽ chọn như sau cho các bạn. Lúc này chúng ta ấn vào phím G. Lúc này chúng ta sẽ chọn cho tôi một cái màu đen trắng. Tiếp theo tôi sẽ chọn cho các bạn xem, tôi tích vào đây một điểm. Tôi để nguyên cái này nhá. Chỉ vào đây lấy một màu. Tôi chỉ vào đây lấy hai màu. Và tôi chỉ vào đây tôi lấy màu thứ ba là màu trắng rồi. Vậy thì tôi chỉ vào đây tôi lấy màu thứ tư, tôi có 4 màu. Các bạn có nhìn thấy tôi chuyển như này chưa? Nhưng để muốn tạo ra một chất liệu vàng, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, tôi đảo ngược thì có phải chỗ này nó có một tí vàng chỗ này không ạ? Chỗ này tôi muốn đậm tôi sẽ tích vào đây thì có phải có đậm không ạ? Và cũng tương tự như vậy, tôi tích vào đây và tôi loại trừ cái ông màu đậm đi, tôi sẽ có đậm sáng, được không ạ? Các bạn nhìn này của tôi chưa? Và sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng thì lúc này chúng ta quay trở lại với cái thuộc tính của chúng ta. Cái này các bạn chỉ cần chuột phải chọn vào chính cái biểu tượng là shape của chúng ta, và lúc này chúng ta ấn vào phím G. Nhìn phím G chưa? Pen chứ. Chúng ta tích vào biểu tượng gradient. Và tích vào gradient thì các bạn có nhìn thấy ở đây chúng ta cũng có này. Nhìn không ạ? Hoặc là chúng ta có thể tự ở đây chúng ta tự tích cũng được, nhưng mà chúng ta tích vào đây thì tự khắc nó sẽ có cái biểu tượng gradient cho các bạn như này. Đây cũng là một cách nha. Các bạn có thể chọn xuống dưới cho tôi bằng 0 như này thì có phải nó sẽ chuyển động từ trên xuống dưới không? Nhìn chuyển động từ trên xuống dưới chưa? Rồi, sau khi đã làm xong chúng ta tích vào đây cho tôi một cái, thế là chúng ta đã có được cái biểu tượng màu vàng. Với cái màu vàng như này, bạn có thể nhân bản đối tượng làm 2 giúp tôi. Ví dụ màu vàng này nhá, giữ phím gì? Alt và chúng ta lại copy xuống một lần nữa. Và đoạn này nhá, các bạn nhìn đoạn này của tôi chưa? Tôi sẽ đảo ngược cái vị trí màu bằng trong công cụ pen cho các bạn. Pen của chúng ta đang là màu đúng không? Viền chúng ta không có gì không ạ? Thì chúng ta sẽ làm mất màu hình của chúng ta đi. Và chúng ta chỉ để lại cái viền của đối tượng của chúng ta thôi. Thì viền đây. Thì các bạn nhìn thấy cái viền này của tôi chọn vào gradient và tôi chỉ cần chọn vào biểu tượng là cái nét của chúng ta như này thôi. Thì các bạn để ý nhá, lúc này chúng ta chọn vào số 2 thử xem có đủ không. Đây, số 2 của bạn như này. Còn nếu mà bạn sẽ chọn vào 1.5 Enter. Các bạn có nhìn thấy 1.5 được chưa? Nhỏ hơn 2 và lớn hơn 1. Chúng ta tích vào đây một cái. Các bạn có nhìn thấy cái viền này của tôi chưa? Sau khi đã có viền xong, các bạn hãy chọn cho tôi tiếp tục. Đó là gì? Chúng ta lại chọn vào pen và chúng ta điều chỉnh lại bằng giữ phím Ctrl. Cái này chúng ta sẽ cho nó nhỏ vào một chút xíu thôi. Kéo vào đây. Kéo vào đây. Các bạn có thể cho nuôi ra ngoài cho tôi nhé. Đây, ví dụ như này. Được chưa?
Cái này các bạn sẽ đẩy vào đây cho tôi một tí nữa. Các bạn giữ phím Ctrl, các bạn đẩy xuống đây một tí nữa cho tôi. Nhớ giữ phím Ctrl đẩy xuống tí nữa. Rồi, cái này các bạn sẽ đẩy vào đây cho tôi một tí nữa. Đó, các bạn cứ đẩy cho thật kỹ cho tôi nhá. Giữ phím Ctrl và chúng ta đẩy vào đây. Đó. Thế là cái viền của chúng ta vẽ rất kỹ phần này, từ to chạy vào nhỏ chưa? Cũng tương tự như vậy, bên trái của các bạn, bạn sẽ dùng phím Ctrl và bạn lại giữ phím Ctrl kéo vào đây cho tôi. Đây, giữ phím Ctrl nhá. Chúng ta đã có viền bên tay trái, cái này uốn lượn như này đẹp rồi, chúng ta sẽ đẩy cái này sang bên tay phải. Chúng ta tiếp tục, chúng ta sẽ đẩy cái này đối tượng của chúng ta kéo vào đây, kéo vào đây. Nhìn chưa? Và cái này thì các bạn giữ phím Ctrl, bạn đẩy lên cho tôi nó to như này. Và cái này của các bạn thì các bạn sẽ đẩy cái này xuống dưới cho tôi như này. Và cái này cái giữ phím Ctrl chúng ta kéo xuống như này thì tự khắc nó sẽ được cái này thôi. Ok, các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã lấy được cái viền của đối tượng của chúng ta. Và lúc này cái phần viền và khung của chúng ta đã tạm thời chấp nhận được. Được chưa? Cái đoạn này mà nếu mà uốn cong mà chưa được đẹp lắm thì bạn lại dùng pen, bạn lại uốn lại cho tôi một tí nữa. Ví dụ như tròn như này, hoặc là cái này đưa lên như này. Nhìn chưa? Để cái này nó tròn nhá. Rồi xong. Bây giờ sau khi đã làm xong, bắt đầu chúng ta mới áp dụng hiệu ứng cho đối tượng của chúng ta. Thì các bạn có nhìn cái miếng màu vàng này của tôi chưa? Nhìn miếng màu vàng này của tôi chưa? Các bạn nhớ nhá, để muốn cái miếng màu vàng này chúng ta sẽ chỉnh màu theo một kiểu khác. Đây, đợi thầy một tẹo, thầy sẽ chỉnh nốt cái phần này pen nhá. Tôi sẽ đẩy nuôi cái này nuôi ra một tí nữa để cho nó rộng ra, cho các bạn dễ nhìn hơn. Và tất nhiên là cho nó đẹp hơn rồi. Ok. Hãy kiểm tra lại tẹo. Ok, cũng tạm rồi. Chỉnh một tẹo nữa, chúng ta sẽ chỉnh vào đây. Đó, được chưa? Nào tiếp này, các bạn sẽ chọn vào cái màu vàng giúp tôi. Và cái màu vàng này bạn muốn chỉnh riêng thì bạn phải làm một cái thao tác là chuột phải chọn vào phần Convert Smart Object. Có nghĩa là khi ấn vào Convert Smart Object thì bạn tích vào thì nó tự nhảy sang một cái file mới, đúng không ạ? Thì mình chỉnh riêng cho nó dễ dàng hơn cho các bạn. Ảnh hưởng đỡ bị ảnh hưởng màu là các bạn nhìn này, tôi tích vào đây một cái. Thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây là Convert Smart Object chưa? Chúng ta tích đúp vào đây cho tôi một cái thì các bạn có thấy là tự khắc nó nhảy sang cái miếng này chỉnh không ạ? Công việc của miếng này để làm thế nào để ra được cái hiệu ứng của chúng ta thì chúng ta nhìn này. Tôi sẽ nhân bản lên làm 2 cho các bạn bằng Ctrl G. Các bạn có nhìn thấy tôi có 2 cái chưa? Riêng cái thứ hai này các bạn sẽ dùng thuộc tính là tôi chuột phải chọn vào phần Blending Option. Phần này các bạn hãy chọn vào phần Style cho tôi. Cái phần Style này có sẵn rồi, chúng ta chỉ chọn vào phần khối thôi. Nhìn thấy phần khối thôi chưa? Sổ xuống và tôi chọn vào biểu tượng Chrome. Đấy ạ, tích vào đây một cái thì các bạn sẽ nhìn thấy có miếng Chrome chúng ta chạy như này. Nhìn chưa? Bước thứ hai của các bạn là gì? Tôi sẽ đẩy lên đối tượng này thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là cái nào chúng ta tích vào thì chúng ta sẽ chỉ được. Đây là chỉnh khối đấy. Nhớ là phải tích thẳng vào chữ chứ không phải tích thẳng vào cái dấu tích này nhá. Tích thẳng vào chữ cho tôi thì cái phần này chính là gì? Size chính là độ cao thấp của cái khối đấy. Thế ạ, các bạn sẽ nhìn đây cho tôi. Nhìn chưa? Và chúng ta giảm cái khối đi. Tiếp theo cái thứ hai của các bạn là gì? Cái phần depth của các bạn này, các bạn nhìn đây, đẩy lên này là ánh sáng ở phần phía dưới rìa. Các bạn có nhìn thấy cái ánh sáng dưới rìa của chúng ta chưa? Đây là ánh sáng của chúng ta đây. Nha, nhìn cái này chưa? Và sau khi đã làm xong bạn ấn OK giúp tôi đã có được cái hình của chúng ta. Đây là hình của chúng ta đây. Và để muốn có được cái hình này chúng ta sẽ giảm phim đi thì nó sẽ trong suốt và nó nhìn thấy cái miếng màu vàng dưới cho các bạn. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Có nghĩa là chúng ta có thể làm như này. Còn nếu không thì bạn có thể trực tiếp bạn làm ra cũng được. Có rất nhiều cách để làm nhá, nhìn thấy chưa? Nào, sau khi đã làm xong này, bạn bảo là thấy nhưng mà em muốn nó để nguyên những cái này để em điều chỉnh thì có được không ạ? Đây ạ. Các bạn có nhìn những cái đường này của tôi chưa? Tôi có thể chuột phải Blending Option lại để tôi tạo ra những cái ánh sáng rồi ghi đậm, ghi nhạt này nó dễ hơn này. Phần size chúng ta chỉnh lại nhá, 21 chúng ta chỉnh xuống, thấp hơn. Phần depth thì chúng ta đẩy lên một tí nữa. Ok. Nào bây giờ nhiệm vụ của chúng ta làm nào để biến cái này trở thành màu vàng. Nhớ nhá, trong phần này chúng ta không để bóng nữa.
các bạn sẽ nhìn thấy có một cái phần bóng của tôi này, nhìn phần này chưa? Drop shadow. Các bạn sẽ tích bỏ cái drop shadow thì nó sẽ mất cái bóng này đi, nó chỉ để lại cái viền cho các bạn thôi. Thì đây là một cách nhá. Sau khi làm xong tôi sẽ biến cái này trở thành miếng màu vàng. Thì có phải bên này nó sẽ nhận theo không các bạn? Nào, để muốn trở thành màu vàng chúng ta làm như sau. Chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Color Burn, chính là cách điều chỉnh đối tượng để trở thành tông màu vàng, hay được gọi là làm thành kim loại. Cái này các bạn có thể áp dụng cho người, các bạn có thể áp dụng cho chữ, đều được hết. Các bạn có thể áp dụng cho bất cứ bông hoa nào bạn muốn, đều thành màu vàng được. Trong phần này nó có 3 sắc độ cho các bạn. Sắc độ thứ nhất là sắc độ ghi, sắc độ thứ hai là sắc độ sáng, và sắc độ thứ ba là sắc độ tối. Ví dụ trong phần này tôi sẽ chọn vào sắc độ gì? Ghi đầu tiên. Tôi sẽ đẩy sang màu xanh sang màu đỏ này. Cái này xanh đối nghịch với đỏ, tôi sẽ đẩy sang đỏ. Bởi vì sao? Màu vàng nó sẽ là như này. Các bạn sẽ nhìn thấy bắt đầu nó ám nâu chưa? Ám đỏ chưa? Và tất nhiên cái màu này của các bạn, yellow của bạn sẽ đẩy như này, thì bắt đầu chúng ta sẽ ám vàng nhé. Nhìn chưa? Tông màu đầu tiên của vàng chúng ta sẽ bắt đầu từ nâu. Nhìn thấy chưa? Trước và sau. Bước thứ hai của các bạn là gì? Tôi sổ xuống và tôi chọn vào sắc độ tối. Các bạn sẽ kéo sang màu đỏ giúp tôi lần thứ hai. Nhìn thấy tối thì nó sẽ màu đỏ chưa? Và cái màu đỏ này được pha màu vàng tiếp theo một lần nữa, các bạn sẽ có được điều này. Hiểu cái này chưa? Và cái cuối cùng của các bạn là các bạn sẽ chọn vào highlight là sắc độ sáng. Các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, kéo sang màu đỏ, và cái này là kéo màu vào vàng. Các bạn sẽ thấy là tôi đã có được cái màu vàng của chúng ta rồi đấy ạ. Nhìn này chưa? Và sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng nhá, các bạn nhìn này, thu nhỏ xuống cho tôi. Nhìn nha, nhìn cái đường viền của chúng ta không ạ? Nhìn đường viền chưa? Và sau khi đã làm xong chúng ta xếp file này lại bằng Ctrl S. Chọn vào file và Ctrl S cho tôi. Và sau khi xếp xong thì các bạn tắt bỏ cái này đi, bởi vì 100% rồi thì file thiết kế của các bạn sẽ nhận theo cái đường viền của chúng ta, nó sẽ giống như một cái đường kim loại. Mọi người có nhìn thấy cái này chưa? Ok. Và tiếp theo là các bạn nhìn này, cái đường viền này trông nó mới đúng là kim loại, để chúng ta có thể làm cho tốt hơn về thiết kế của các bạn. Nhìn thấy chưa? Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến phần thứ hai của chúng ta, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ làm một cái biểu tượng, đó là một cái hình trang sức, nó có thể nằm đây. Các bạn có thể vẽ một hình trang sức, có thể vẽ như này, hoặc là các bạn có thể vẽ một đường cong như này, tùy theo tính chất của các bạn. Thì lúc này chúng ta chỉ làm một thao tác như sau. Cô gái chui vào hình này đúng không các bạn? Chúng ta vẽ một cái đường cong và đặt vào đây cho tôi. Và nhớ một điều rằng đường cong này các bạn có thể đặt lên tầm này để tôi sẽ đưa cái sản phẩm vào được không? Như này của tôi chưa? Cách thứ hai của các bạn là gì ạ? Sau khi làm xong cái này tôi sẽ lập ra một layer mới cho các bạn. Đây ạ, tôi sẽ lập ra một layer mới nhá. Sau khi đã có layer mới xong này, các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Tôi sẽ đổ cho nó một cái màu tạm thời, đó là màu xanh. Đấy ạ, chúng ta sẽ đổ màu tạm thời, đó là màu xanh này. Các bạn có thể cho lên trên cùng cũng được, lập ra một layer mới và đổ một cái màu, đó là màu xanh. Và sau khi đã có màu xanh thì muốn cắt bỏ đi phần thừa bên ngoài nhá. Nhìn em cắt bỏ phần thừa bên ngoài này. Chúng ta sẽ dùng một thủ pháp như sau, là tôi giữ phím Ctrl và tích vào đây đúng không ạ? Các bạn nhìn là giữ phím Ctrl tích vào đây này. Thì có phải nó chạy theo đúng đường biên này của các bạn không ạ? Chúng ta chỉ cần chọn vào cái này và đảo ngược vị trí vùng chọn lại bằng Ctrl Shift Y. Thì có phải chọn bên ngoài không? Nhiệm vụ của chúng ta chỉ việc xóa đi thôi. Thế là chúng ta đã có được cái hình. Ok, hiểu cái này chưa? Tiếp theo, sau khi đã có hình xong thì bây giờ các bạn sẽ tạo cho tôi một cái viền. Cái viền này chúng ta cũng có kim loại, chúng ta sẽ chọn vào hình tròn và tôi vẽ vào đây. Và tất nhiên trong quá trình khi vẽ thì các bạn lưu ý rồi, chúng ta sẽ chọn vào vị trí. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Các bạn có thể chọn vào viền to hay viền nhỏ tùy thuộc các bạn thôi. Tôi chọn vào đây. Cũng tương tự như vậy, các bạn sẽ lập ra một layer mới cho tôi. Và đây này thì tôi lại đổ tiếp theo một cái màu xanh tiếp theo nữa cho các bạn. Và cũng tương tự như vậy, giữ phím Ctrl tích vào đây. Tôi sẽ chọn vào đối tượng này là Ctrl Shift Y và xóa đi. Đây, cái màu này của tôi được nhảy. Cái phần này của các bạn nếu mà muốn chỉnh màu riêng biệt giống như cái này, các bạn có thể chuột phải này, nhìn này, chuột phải Convert này. Các bạn nhìn thấy Convert Smart Object chưa? Nhìn Convert Smart Object chưa? Và sau khi Convert Smart Object xong thì các bạn chỉ việc làm sao tích đúp sang biểu tượng thôi. Cái phần này tôi xóa đi nhá, các bạn nhớ nhá. Tôi xóa đi này. Và tôi sẽ xóa luôn cái vị trí này được không ạ? Cô gái tôi sẽ xóa luôn. Đây, logo để lại tí nữa còn cho vào. Nào.
Tích đúp vào, các bạn sẽ nhìn thấy nó tự nhảy sang một cái phiên bản mới. Thì chúng ta chỉ cần chuột phải chọn vào Blending Option. Chúng ta sẽ chọn cho nó thuộc tính gì ạ? Có phải là thuộc tính của cái style đấy là chính là cái khối đây không ạ? Các bạn chỉ cần tích vào cái khối phát được luôn. Nhìn chưa? Bỏ cái bóng đi cho tôi là được cái này. Cái phần style này của chúng ta nó làm sao? Hơi cao, các bạn có thể giảm cái style này đi. Ví dụ chúng ta nằm chuột xuống, các bạn có thấy là nó sẽ được như này chưa? Và sau khi đã có cái này xong thì các bạn sẽ tăng cái phần depth này lên để cái ánh sáng nó đẹp hơn, nó tốt hơn đấy. Sau khi đã làm xong chúng ta ấn OK. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Cái này muốn biến trở thành màu vàng thì có phải lại tiếp tục nhá. Lại làm lại cho các bạn xem này. Chọn vào Adjustment và chúng ta chọn vào Color Burn. Cái này là chuyên gia làm về chữ của các bạn cũng làm như này cho tôi, là ra vàng ngay. Đầu tiên tôi sẽ tăng giá trị đó là màu đỏ này. Tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào tối này, chúng ta cũng tăng về đỏ và vàng này, được chưa? Và cuối cùng các bạn sẽ chọn vào highlight cho tôi thì tăng đỏ và cuối cùng là vàng của các bạn. Các bạn cái gì không ạ? Và sau khi đã làm xong thì chúng ta chỉ việc làm sao ạ? Save as này là câu chuyện của chúng ta đã xong. Đây ạ. Chúng ta sẽ chuyển sang bên này, ngay lập tức chúng ta đã có cái đường viền màu vàng. Nhưng cái hình này của các bạn có đồng ý tôi đang nằm ở phía trên không ạ? Chúng ta cho xuống bằng Ctrl ngoặc vuông bên tay trái xuống dưới một lớp thì có phải nó có cái này không các bạn? Đây là hình của tôi là chính là cái này đấy ạ. Nhưng các bạn có thấy rằng cái hình này của chúng ta nó đang bị làm sao ạ? Nó hơi bị mỏng quá không? Thì các bạn có thể xóa tiếp lần nữa này, giữ Shift này, tôi vẽ ở đây. Tôi sẽ thu nhỏ cái tầm này được không ạ? Như này nó lộ ra cái phần kim loại phần trên nó sẽ đẹp hơn. Ok, chúng ta đảo ngược bằng Ctrl Shift Y và chúng ta xóa đi thì các bạn có thấy là lúc này chúng ta có được chất liệu này chưa? Ok, sau khi đã xong thì bây giờ chúng ta tiếp tục đến phần thứ hai, đó là cho ảnh vào. Các bạn sẽ nhìn thấy là đây là những cái ảnh của chúng ta. Các bạn nhìn ảnh này chưa? Tiếp tục nhá, tôi sẽ đưa cái ảnh này vào. Tại sao tôi đưa cái ảnh này vào thì các bạn có nhìn thấy cái đường uốn này không ạ? Nó khá là hợp với cái giá trị này. Nhìn thấy không ạ? Chúng ta sẽ chọn được giải pháp là Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy. Và sang file thiết kế thì chúng ta sẽ paste lại. Đấy ạ, chuột phải trước khi cho chui vào đâu thì chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đấy. Và chúng ta ấn vào Ctrl V, Ctrl Alt G, các bạn sẽ nhìn thấy cái ảnh của chúng ta sẽ được vào trang sức chỗ này. Tất nhiên các bạn hãy chọn cho tôi Ctrl T để thu nhỏ lại. Các bạn có thấy là cái ảnh này của chúng ta nó bị làm sao hả? Nó có sắc nét không? Nếu chưa thấy sắc nét và chưa thấy độ đẹp, bạn có thể phục chế tiếp. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Thu nhỏ xuống tầm này, đẩy sang này cho tôi nhá, nhìn chưa? Nào, xuống đây. Có nhìn thấy chỗ này chưa? Chúng này sẽ dùng công cụ M và chúng ta quét qua đây, Shift M. Shift M nhá. Chúng ta ấn vào Ctrl T được không các bạn? Và giữ Shift chúng ta kéo ở đây. Kéo xong thì chúng ta ấn Enter một lần này để cho nó đúng bằng cái hình này. Sau đó mới ấn vào Ctrl T lần thứ hai thì chúng ta giữ Shift chúng ta kéo ở đây. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Rồi tiếp theo này. Sau khi đã có hình này xong, các bạn làm đập cho tôi đó là chuột phải chọn vào biểu tượng lại Convert Smart Object như bình thường. Thấy không ạ? Để tôi chỉnh riêng cái ảnh lên cho nét để đẹp lên, được không ạ? Nào tôi ấn vào đây. Và tất nhiên sau khi làm xong bạn tích đúp ra thì nó tự nhảy ra một phiên bản của cái ảnh này. Để muốn ảnh sắc nét hơn, chúng ta ấn vào Ctrl G và hòa trộn có phải là cái này không các bạn? Nhìn Shotline chưa? Với Shotline các bạn chỉ cần ấn vào Ctrl S lại thôi là xong. Xong rồi, tắt đi rồi. Bây giờ việc còn lại của các bạn là sang file thiết kế của chúng ta là các bạn sẽ nhìn thấy là sản phẩm chúng ta đã hoàn chỉnh. Nhìn này, trước sau của chúng ta đã đẹp lắm rồi. Hiểu cái này chưa? Đấy nhá. Đó, thì đây là một trong những cái cách mà để các bạn làm, được chưa? Tiếp theo, phần thứ hai của các bạn là gì? Tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng hình tròn vào đây. Các bạn có thể đặt một cái logo đây cho tôi ạ. Logo này các bạn có thể đặt vào đúng vị trí ở phần này cho tôi. Và sau khi mà vẽ xong thì các bạn sẽ lập ra một layer mới cho tôi. Cái này các bạn đổ màu như bình thường nhá. Bước thứ hai của các bạn là gì ạ? Tôi sẽ chọn vào giải pháp đó là một cái logo, tôi ấn vào Ctrl A, Ctrl C, sau đó thì các bạn sẽ sang file thiết kế thì các bạn sẽ paste thẳng trực tiếp vào đây cho tôi.
Đó là tôi ấn vào Ctrl G, Ctrl Alt G và Ctrl T để thu nhỏ lại. Lúc này chúng ta sẽ thu nhỏ lại để cho nó vừa vặn vào đúng cái chữ của chúng ta. Chúng ta sẽ thu nhỏ lại nhá. Nhìn chưa? Enter. Thế là chúng ta đã có được một cái giải pháp là đặt một cái logo bên trong rồi. Bây giờ tôi muốn làm thế nào để có một cái viền giống như bằng màu đồng đấy, thì tôi sẽ chọn vào vị trí là hình tròn, tôi vẽ vào đây. Sau khi làm xong cái này, các bạn lập ra một nơi mới trên cùng. Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ làm sao ạ? Tôi sẽ đổ một cái màu cho các bạn. Với cái màu này các bạn có thể làm cái blending option đấy như vừa rồi tôi vừa làm cho các bạn. Nhìn này, chúng ta sẽ chuột vải vào Convert Smart Object đúng không? Nhìn chưa? Có nghĩa là tôi đang nhắc lại cho các bạn rất nhiều lần để cho các bạn nhớ cái biểu tượng này thôi, là biến nó trở thành đối tượng bình thường, bảo toàn về nó và tích đúp vào nó này. Sau khi tích đúp xong thì các bạn sẽ làm thao tác là lại chuột phải chọn vào blending option bên trong, có nghĩa là mình quản lý bên trong hết. Và sau đó thì các bạn sẽ chọn vào cái phần style cho tôi, và lúc này các bạn sẽ chọn vào phần khối nha. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào vị trí này là xong. Bỏ cái khối bóng đi, chọn vào phần khối nó thấp đi. Có nhìn thôi khối thấp chưa? Thứ hai là chúng ta sẽ tăng cái giá trị và ánh sáng dưới lên. Lúc này sau khi làm xong thì tôi đã có được cái hình này rồi. Cái biểu tượng này các bạn sẽ lại chuột phải chỉnh vào màu cho nó bằng color burn. Lúc này chúng ta sẽ làm nhanh thôi, chúng ta sẽ chỉnh vào đây cho tôi màu đỏ, cái này màu vàng. Các bạn xổ xuống chọn vào độ đậm, đỏ vàng. Và cuối cùng chúng ta chọn vào highlight, đỏ vàng. Đó. Sau khi làm xong các bạn chỉ việc save as tại cho tôi, thế là cái hình chúng ta đã xong. Sau này tôi sẽ dạy cho các bạn về cách copy cái style này nhá. Copy một phát cả cái này sang cái mới nữa. Thì đấy là vấn đề đúng không ạ? Chúng ta cho xuống dưới nào, cho xuống dưới một đối tượng, xuống dưới nữa. Các bạn có nhìn thấy cái viền của tôi chưa? Cái viền của tôi đã có rồi. Bây giờ tiếp theo các bạn này, tôi sẽ chọn vào pen. Lúc này chúng ta sẽ chọn pen nhá. Trong cái phần pen này của các bạn vẫn là shape, thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một điểm. Tôi tích vào đây một điểm này. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi một điểm này, nhìn chưa? Và chúng ta sẽ bẻ cong vào đây. Giữ phím Ctrl đẩy vào đây, giữ phím Ctrl đẩy vào đây, và chúng ta giữ phím Ctrl đẩy vào đây. Có nghĩa là các bạn có thể tạo ra một cái đường chuyển động như này. Và các bạn tích ra ngoài cho tôi. Tích ra ngoài cho tôi như này. Sau khi làm xong của cái này xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái pen và màu đậm hơn. Ví dụ chúng ta có thể chọn màu đậm hơn bằng cách tôi tích vào đây là màu đậm hơn như này, nhìn thấy không ạ? Sau khi đã có màu đậm hơn thì tôi đã có được cái hình rồi. Tôi sẽ chọn vào, cho xuống dưới một đối tượng. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Cấp độ thứ hai của các bạn là gì? Tôi sẽ chọn vào pen, tôi tích vào đây một điểm, đây một điểm nhá. Các bạn nhìn này, với cái này các bạn có thể copy. Mọi người có thể copy nhá, để làm cho nó đẹp hơn nào. Chúng ta sẽ đẩy vào đây. Được chưa? Nào, copy bằng lệnh Ctrl G. Tôi có một đối tượng số 2. Thì cái đối tượng số 2 này các bạn chỉ cần đẩy xuống một đối tượng thôi. Và chúng ta dịch chuyển sang bên ngoài, xuống dưới, Ctrl T này. Các bạn sẽ chọn vào Ctrl T giúp tôi. Đấy ạ, các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Các bạn để ý này, lúc này chúng ta sẽ chọn vào cái miếng số 1. Giữ Alt, chúng ta copy thành 2 miếng nhá. Và cái 2 miếng này thì cái miếng thứ hai của các bạn thì bạn chọn vào pen cho tôi. Và lúc này thì chúng ta chọn vào gradient là màu vàng đồng. Chúng ta không chọn hiệu ứng cái bình thường nữa, chúng ta chọn thẳng vào đây cho tôi. Nó sẽ có cái này. Và tôi muốn là giữ lại cái này thì tôi sẽ cho xuống dưới, thì các bạn có thấy là ở đây nó có tấm viền màu này không ạ? Với cái này của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi là đẩy lên trên pen. Chúng ta sẽ giữ phím Ctrl, chúng ta đẩy lên đây. Bé thôi nha, các bạn sẽ chọn vào đây. Chọn bé thôi. Ok, chúng ta chọn vào đây. Đó, thế là các bạn đã thấy là tôi đã tạo xong một cái viền rồi. Các bạn nhìn chưa? Sau khi đã có viền xong, các bạn có thể trang trí thêm một vài cái nữa. Ví dụ như là chúng ta sẽ chọn vào vị trí của đối tượng này này. Các bạn nhìn ạ, Ctrl G thêm một lần nữa này, chúng ta có được hai cái nhá. Chọn vào đây. Giữ phím Alt kéo xuống.
Làm tiếp tục này, các bạn sẽ chọn vào pen và tiếp tục chúng ta sẽ chọn cái này là mất màu và chúng ta chỉ để viền nó là cái gì? Gradient nét thôi. Nhìn thấy chưa? Và cái nét này của các bạn thì các bạn sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn vào pen, chúng ta tích vào biểu tượng, chúng ta sẽ đẩy lên đây, chúng ta sẽ vẽ vào đây, chúng ta sẽ vẽ vào đây. Làm càng kỹ thì càng tốt nhé các bạn, nhìn thấy không ạ? Đó, thế là các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có xong được cái hình này. Cũng tương tự như vậy với cái biểu tượng hình tròn của chúng ta thì chúng ta chỉ cần chọn vào biểu tượng, vẽ vào đây của hình của các bạn, nhìn thấy không ạ? Các bạn nhìn thấy hình này chưa? Hoặc là các bạn sẽ lập ra một layer mới giúp tôi nhá. Layer mới này, chúng ta vẽ vào đây là một cái hình chấm ở đây để chúng ta tạo ra sự trang trí này. Cái hình này các bạn đã có được cái màu rồi, chúng ta lại chọn là sao ạ? Sổ xuống nhá. Lưu ý này, trong cái phần hình này của các bạn khi vẽ ra thì các bạn sẽ chọn vào công cụ U cho tôi. Nó là pen dạng có sẵn là dạng xếp. Các bạn chỉ cần sổ xuống và chọn cho tôi thuộc tính về màu là ra. Nhìn chưa? Rồi, phần thứ hai của các bạn là sau khi đã có cái này xong thì bạn sẽ giữ phím Alt, bạn copy sang đây cho tôi và cho lên trên nhá, cho lên trên nào, và ấn vào Ctrl T để các bạn có thể trang trí ra. Đây, tôi đã có được miếng số 2 là cái biểu tượng như này. Các bạn đã có 1 và 2, 3. Tiếp theo, các bạn sẽ nhìn thấy cái pen của tôi là khi tôi tích vào pen đây, các bạn sẽ tích cho tôi là dạng xếp và chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta tích vào đây một điểm. Và nhớ một điều rằng chúng ta đã học về cái này rồi, chúng ta sẽ vẽ biểu tượng ở đây cho tôi. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Trong phần này các bạn sẽ làm mất màu cho tôi. Và lúc này cái viền của chúng ta thì tôi để thuộc tính là gradient. Tôi chọn vào đây thì cái viền tôi chính là màu gradient cho các bạn. Giữ phím Ctrl, chúng ta giữ phím Alt cắt cánh tay đòn, giữ phím Ctrl để chúng ta tích vào đây, chúng ta đẩy lên đây. Được chưa? Sau khi làm xong chúng ta thoát lệnh bằng Escape, chúng ta có được cái viền của chúng ta là cái đường viền như này. Với cái đường viền như này thì các bạn có thể trang trí cho tôi đúng là hình tròn rồi. Chúng ta sẽ vẽ biểu tượng vào đúng đoạn đầu này cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Cái hình này của các bạn đừng để viền nữa, mà các bạn có thể để cho tôi dạng là một cái nét. Ví dụ chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, mất màu, chúng ta tích vào đây một điểm và chúng ta chọn vào gradient cũng tương tự như vậy, chúng ta có được cái hình. Mọi người nhìn thấy chưa? Đẩy xuống, chúng ta có được cái hình rồi. Tiếp theo của các bạn là gì? Các bạn sẽ chọn vào cho tôi một ngược lại từ bên trong này để chạy đến đây. Các bạn có thể chọn là pen, tích đây một điểm, lập ra một layer mới cho nó yên tâm này. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi và tôi tích vào đây. Các bạn sẽ chọn đến đây và chạy đến đây này. Các bạn nhìn chưa? Tôi bẻ cong nha. Còn nếu mà các bạn thấy là bẻ cong nó vất vả quá thì bạn sẽ bẻ 2 lần. Nhìn này chưa? Và trong quá trình khi bẻ cong thì các bạn giữ phím Ctrl và đẩy lên để cho tôi như này và lại bẻ cong như bình thường. Đấy các bạn nhá, giữ phím Alt cắt cánh tay đòn và kéo này cho tôi. Giữ phím Ctrl đẩy vào đây, bẻ cong này cho tôi. Giữ phím Ctrl chúng ta đẩy đây. Được chưa? Lúc này sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ đối tượng, chúng ta sẽ ấn vào thứ nhất là mất hình. Phần thứ hai chúng ta sẽ để viền màu gradient. Thế là chúng ta đã có được cái viền mới của chúng ta. Các bạn nhìn thấy hình này của tôi chưa? Với cái hình này các bạn chỉ cần chuột phải vào biểu tượng của phần phía trên là ellipse, giữ phím Alt copy xuống. Tôi đã có được phần thứ hai cho các bạn. Đây ạ, đây mới chỉ là làm xong được cấp độ số 2 cho các bạn, đó là về cái hình của chúng ta thôi ạ. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến cái phần chữ của chúng ta. Các bạn nhớ một điều rằng là chữ của chúng ta thì tôi sẽ chọn một cái text. Các bạn nhìn thấy chưa? Các bạn có thể chọn một cái phông chữ như này. Ctrl C trước đi. Nhớ là phải chọn phông chữ nha. Sau đó các bạn sẽ chọn vào text cho tôi và tích thẳng vào màn hình. Chúng ta sẽ chọn vào Ctrl V. Cái phần này thì của các bạn là các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta. Tôi sẽ chọn vào text và tôi sẽ chọn một cái màu. Được không ạ? Sau khi chọn xong thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Đó là gì ạ? Chúng ta có thể chọn vào hè sang vô tận chẳng hạn, đúng không ạ? Đây, chúng ta sẽ chọn vào T. Chúng ta ghi H này. Ok, chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta ấn vào Ctrl T để phóng to ra. Và nhớ một điều rằng chúng ta sẽ phải căn giữa đối tượng nhá. Các bạn nhìn đúng không ạ? Đây là phong cách của chữ viết tay. Và phong cách của chữ viết tay nó là phụ nên là tôi cho nhỏ thôi. Các bạn hiểu không ạ? Tiếp theo và cái cự ly của cái việc thiết kế này nó chỉ nằm ở giá trị là poster, nên là chúng ta sẽ nhìn rơi tầm khoảng 2 mét để chúng ta vẫn nhìn được chữ.
Nhưng mà nếu mà xa quá thì chúng ta sẽ không nhìn được, các bạn hiểu không? Cái này sẽ được treo bên trong showroom hoặc là cửa hàng của người ta bán, được không ạ? Tiếp theo các bạn sẽ chọn text thứ hai cho tôi, đó là text này, Ctrl C nhá. Các bạn sẽ chọn text số 2 cho tôi gì? Ở đây chúng ta chọn vào khí chất, được chưa? Và chúng ta chọn vào ngập tràn. Ok, sau khi đã chọn vào khí chất ngập tràn xong thì chúng ta chọn vào T và chúng ta paste một cái phông chữ thứ hai của tôi đã copy. Các bạn sẽ nhìn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng phông chữ thứ hai của chúng ta, tích vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào đây phông chữ thứ hai của chúng ta đây, Ctrl C. Sau đó thì sang bên này thì các bạn sẽ chọn vào T và chúng ta tích vào đây, thử xem có đúng không. Ctrl V. Phông này phông viết tay rồi. Tiếp theo phông phía trên của các bạn đó là phông này, Ctrl C. Sang bên này thì chúng ta sẽ paste vào. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông nét dày, nhìn không ạ? Tôi sẽ chọn vào biểu tượng là K. Chúng ta chọn vào C cho nó viết in hoa. Sau khi chọn ra, các bạn nhìn này chưa? Chúng ta sẽ tách cái này làm hai cho tôi, Ctrl X. Sau đó thì các bạn sẽ kéo này cho tôi ạ. Nhớ nhá, các bạn để ý này, trong cái phần thiết kế mà khi mà chúng ta làm về đồ họa thì một phông chữ khi đánh ra nó thường hay gặp vấn đề là khoảng cách giữa các từ này nó bị xa nhau. Chúng ta phải tích vào đây, giữ phím An chúng ta đẩy lui lại. Các bạn hiểu đẩy lui lại chưa? Nhưng miễn sao cái khoảng cách từ từ 1 đến từ 2 xa nhau được rồi. Nó xa hơn khoảng cách từ các ký tự, hiểu không ạ? Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ phóng to lên một chút nữa. Và nhớ nhá, chúng ta sẽ căn vào giữa cho tôi. Phần thứ hai của các bạn là gì ạ? Sau khi đã có cái này xong, chúng ta ấn vào T và chúng ta tiếp thêm một lần nữa vào đây. Chúng ta có một cái chữ thứ hai của chúng ta, đúng không ạ? Chúng ta chọn vào C. Đúng chưa? Chúng ta chọn vào C như này. Đây là phần chữ phụ bé hơn. Tôi muốn nhấn này. Lúc này các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và kéo này. Được chưa? Tiếp theo nhá, chúng ta đẩy lên đây. Lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là tôi đã thiết kế xong một cái ấn phẩm cho một cái poster theo kiểu như này. Với kiểu như này các bạn có thể ấn vào Ctrl T cho tôi cái phần chữ giữa, các bạn sẽ giữ Shift hoặc không Shift đi. Chúng ta sẽ giữ phím An để tăng giá trị lên cho nó to này. Phần thứ hai, chữ này tiếp theo của các bạn là Ctrl T tiếp theo lần nữa, chúng ta giữ phím An, chúng ta kéo này cho tôi. Đây là chữ thứ hai. Và chúng ta giữ Shift đẩy xuống. Tiếp theo cái chữ này các bạn sẽ đẩy lên trên cho tôi ạ. Với cái phần chữ trên cùng, các bạn có nhìn thấy chỗ này chưa? Chúng ta dùng một cái thủ thuật như sau, hoặc là kể cả chữ này nhá, nhìn này. Chúng ta có thể xóa phần này giữa đi bằng cách là tạo ra mặt nạ. Nhìn thấy mặt nạ chưa? Dùng cây bút B, nhớ bút B nhá, thu nhỏ đầu bút xuống. Và bút này phải là màu đen, bởi vì tôi sẽ làm mất đoạn này. Các bạn nhìn nhá, tôi vào đây này. Các bạn có thấy là nó tự chui vào chưa? Nhìn cái này chui chưa? Thì có phải là nó sẽ bị chữ này đè hay không ạ? Hiểu cái cách làm chưa? Đấy, thì đấy là cách làm. Tiếp theo, cái phần chữ dưới của các bạn là cái này, đúng không? Tôi sẽ dạy cho các bạn một chiêu thức, đó là làm với cái chữ nhá. Chuột phải này, chọn vào biểu tượng là một cái chữ vẫn là cái đấy, blending option. Trong phần này chúng ta có một cái kỹ thuật đó là tạo khối. Các bạn có nhìn thấy tạo khối, chúng ta có thể ấn vào đây. Nhìn này chưa? Nhưng các bạn có nhìn thấy gradient overlay không ạ? Gradient overlay chính là tạo ra hiệu ứng của gradient trong bảng blending option. Nếu mà tích vào đây một cái thì các bạn sẽ trở thành đen trắng. Nhìn thấy đen trắng chưa? Bước số 1, bạn tích vào đây cho tôi, và cái màu này các bạn sẽ chọn đúng cái màu xanh đó. Nhìn thấy màu xanh chưa? Bước thứ hai, hai bên này là màu gì? Màu trắng nhá. Hoặc các bạn chọn màu vẫn là màu xanh đấy, được không ạ? Nhìn này chưa? Nhưng ở giữa này của các bạn nhé, tôi khuyên này, tôi tích vào điểm bên này, tôi sẽ tăng giá trị độ đậm cho các bạn. Các bạn sẽ nhìn thấy độ đậm ở giữa chưa? Nhìn độ đậm ở giữa chưa? Và tích vào đây. Nhìn chưa? Phần thứ hai, sau khi làm xong, các bạn có đồng ý với tôi là cái màu đậm này, nhìn nhá, cái màu đậm này chúng ta có thể làm sao? Màu sáng này chúng ta sẽ làm sao? Tích vào đây, tôi kéo lui vào đây. Thì có phải màu sáng ở trên và dưới nó sáng nữa không ạ? Trên và dưới sáng nữa này.
Nhìn chưa? Và trên cùng thì tôi có thể làm sao tăng một cái giá trị có thể là màu trắng các bạn. Đấy, các bạn nhìn chưa? Trắng của tôi đây. Kéo cho các bạn xem nhé, kéo đây. Các bạn có thấy trên sáng, dưới sáng và giữa đậm chưa? Ok. Tiếp theo nhá. Sau khi làm xong này, các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng tôi đã tạo gradient trong blending option chưa? Tôi có một cái loại thứ hai, đó là inner ground, là bóng bên trong. Nhìn bóng bên trong nhá, phóng to cho xem. Nhìn này. Ví dụ nếu mà chúng ta chuột phải chọn vào blending option nha. Thuộc tính này chúng ta đã biết rồi. Đây. Chúng ta chọn vào inner ground. Các bạn nhìn thế này chưa? Là trong đây, inner là shadow, là bóng bên trong này. Tôi tích vào đây, quyền mất ấn vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái bóng bên trong của tôi đang là multi nhưng lại màu trắng không? Thì không có tác dụng. Tôi sẽ chọn cho nó cái bóng thứ hai là thuộc tính là gì? Có phải làm sáng ảnh nó như này không? Tích này nhá. Các bạn có nhìn thấy sáng trưng chỗ này không ạ? Nó bên trong. Thì phần thứ hai của các bạn là size, chính là độ to nhỏ của cái bóng đấy, thì tôi sẽ tạo cho nó độ cứng thôi. Các bạn nhìn thấy 15 chưa? Các bạn có nhìn thấy rìa cạnh của chúng ta là đang về số 1 không? Cứng chưa? Tôi sẽ đẩy cái cạnh này cho các bạn. Đây chính là phần gì? Trước và sau của hình của chúng ta nhé. Nhìn này, tôi sẽ đẩy vào đây. Đây chính là hình của chúng ta. Các bạn có thấy nó xôn lệch sang trái chưa? Các bạn đẩy về hết cỡ thì có phải nó sẽ nằm ở đúng giữa không ạ? Thì cái này bắt đầu tôi tăng size cho các bạn này. Tăng một cái này, tăng 2 cái, tăng 3 cái, tăng 4 cái này. Các bạn có thấy cái rìa cạnh nó sáng chưa các bạn? Nhìn chỗ này chưa? Và opacity tôi tăng lên gấp. Hiểu cái này của tôi chưa? Và sau khi tôi đã làm xong, tôi ấn ok cho bạn, thì lúc này tôi đã có được cái viền bên ngoài đúng không? Nhìn thấy viền bên ngoài phát sáng nhỉ? Tiếp theo, các bạn nhìn thấy drop shadow không ạ? Drop shadow chính là bóng của đối tượng. Bạn tích vào đây phát là ngay bức chữ của chúng ta có bóng. Nhìn drop shadow chưa? Thì cái phần drop shadow này cũng tương tự như vậy. Đây chính là độ xô lệch của bóng. Bạn sẽ kéo vào đây cho tôi. Bóng ở giữa, nhìn thấy bóng giữa chưa? Đây là độ đậm của bóng, opacity, kéo đây. Xong chưa? Và sau khi đã làm xong, bạn ấn ok giúp tôi đã hoàn thành được cái phần đó là phần chữ. Nhìn chữ của tôi chưa? Sau khi đã có phần chữ này, bảo thấy em muốn copy cái này xuống dưới đây có được không ạ? Chẳng nhẽ phải làm này. Nên bây giờ người ta mới dùng chiêu thức như sau này. Để muốn copy hiệu ứng, người ta chuột phải vào biểu tượng chữ đó, chọn vào biểu tượng là copy layer style. Nhìn không ạ? Tiếp theo các bạn sẽ chuột phải vào biểu tượng cách ngập tràn này cho tôi và paste cái layer style là xong. Có nhìn thấy không ạ? Nhanh chưa? Hiểu cái này chưa đã? Tiếp theo nhá. Chuột phải vào biểu tượng của cái này, giữ phím Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Nào các bạn để ý vào đây. Cái này quan trọng nhá. Lập ra một layer mới cho chúng ta, và lúc này chúng ta sẽ đổ một cái màu, đó là màu trắng tinh cho các bạn. Đấy ạ, tôi đổ một cái màu trắng tinh cho các bạn nhá. Nhìn chưa? Với cái màu này các bạn sẽ dùng công cụ M cho tôi và quét qua một nửa. Xóa phần dưới đi cho tôi. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ tôi được như này. Tôi chỉ cần giảm cái độ này về 30% thôi thì chữ của chúng ta sẽ bóng hơn về cái thiết kế. Xong chưa? Thế là chúng ta đã xong được phần chữ này, chữ trên và chữ dưới, nhìn chưa? Rồi tiếp theo nhá. Bây giờ việc còn lại của chúng ta đó là gì? Chúng ta sẽ vẽ những cái đường lấp lánh chạy xung quanh cái này. Và để muốn vẽ được cái lấp lánh đấy thì chúng ta bắt buộc phải dùng chiêu thức như sau, đó là bút, đúng không ạ? Chúng ta sẽ lập ra một layer mới trên cùng. Thì các bạn để ý rồi, cái phần lấp lánh đấy các bạn có học về color dot rồi đúng không? Đây ạ. Tôi sẽ đổ một cái màu đen cho các bạn nhá. Đổ màu đen này. Sau khi đã có màu đen xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái cấp độ hòa trộn, đó là gì ạ? Tôi sẽ chọn vào biểu tượng là làm sáng ảnh. Nhìn thấy sáng ảnh chưa? Màu đen hòa trộn làm sáng ảnh chẳng có tác dụng gì. Tiếp theo tôi lập ra một layer mới. Layer này là layer rỗng để sau này tôi vẽ vào. Hiểu không ạ? Và tiếp theo nữa thì tôi sẽ chọn vào gradient map cho các bạn nhá. Ở đây nó có 3 cấp độ đen này, cấp độ không có nền này, và cấp độ thứ 3 của các bạn là chọn vào gradient map. Với cái gradient map này các bạn sẽ phải chọn thuộc tính cho tôi là 1, chọn vào đây. Bước 2, chọn vào biểu tượng cái này phải là màu vàng. Các bạn có thể chọn một cái màu vàng nào đó nhá. Các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Đấy ạ, các bạn sẽ chọn màu vàng. Tiếp theo bạn sẽ tiếp tục chọn vào cho tôi một cái màu vàng sáng hơn. Và cuối cùng thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu, đó là màu trắng tinh.
Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Và sau khi đã có được cái thuộc tính của đối tượng này rồi nhá, các bạn nhìn này chưa? Tôi ấn ok này. Tôi có được cái này rồi. Thì bắt đầu tôi sẽ group cả ba cái này thành một cho tôi. Group cả ba để tạo ra một cái group riêng, Ctrl G. Với cái đối tượng group xong thì các bạn sẽ chọn thuộc tính cho tôi, đó là cái layer màu đen này. Các bạn sẽ bỏ thuộc tính đi cho tôi bằng cách bỏ là thuộc tính là normal, đúng không? Và lúc này tôi chỉ chọn cả cái group đấy là hòa trộn sáng ảnh thôi. Bạn sẽ chọn vào cả group cho tôi. Lúc này chúng ta xổ xuống và chúng ta chọn là làm sáng ảnh giống như cũ, đúng không ạ? Thì cái biểu tượng trong cái này chính là cái bút, chúng ta sẽ vẽ ở vị trí này. Đây ạ. Lúc này để muốn có một cái bút, các bạn sẽ chọn vào bút B cho tôi. Và cái bút B thì các bạn đã nhìn thấy. Đây ạ, bút B. Và trong phần bút B chúng ta xổ xuống thì chúng ta sẽ chọn một cái bút thường cho các bạn nhá. Đây ạ. Trong cái phần này các bạn cứ chọn cho tôi một cái bút cứng đi. Cái bút cứng tầm này được chưa? Chúng ta vẽ ra một cái biểu tượng đó là màu trắng nhá. Nhìn là màu trắng này, tích vào đây này, nhìn thấy màu trắng chưa? 100% luôn. Nhìn chưa? Rồi. Cấp độ thứ hai của các bạn này, sau khi đã có cái bút rồi, chúng ta sẽ áp dụng thêm thứ hai, đó là F5. Biết F5 chưa? F5 chỉnh đầu bút này, xa gần của đầu bút ra. Cấp thứ hai là Set Dynamic, là chỉnh độ to nhỏ của đầu bút. Thứ ba là chỉnh về bay lên trên, bay xuống dưới của đầu bút đấy. Và thứ tư của chúng ta là chọn vào Transfer, chính là độ làm mờ rõ của đầu bút, được chưa? Lúc này sau khi đã làm xong, các bạn chỉ việc làm sao vẽ ra như này, đúng không? Các bạn có thấy là khi tôi vẽ như này chưa? Ví dụ chúng ta thu nhỏ cái đầu bút thì chúng ta vẽ ở đây. Đầu tiên là như này, chúng ta sẽ vẽ vào đây. Các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Sau đó bạn thu nhỏ cái đầu bút tiếp theo một lần nữa này, thì bạn vẩy lại cho tôi như này để cho tạo như hạt nhỏ nhỏ hơn. Thấy nhỏ hơn chưa? Và nhớ nhá, cái nhỏ này nó có tác dụng này, nhìn chưa? Chúng ta sẽ vẩy vào đây. Chúng ta sẽ vẩy vào đây. Có đúng chưa? Lúc này tôi thấy một điều xảy ra vấn đề như sau, đó là cái đối tượng của chúng ta làm sao? Chúng ta ấn F5. Cái phần giãn cách giữa cái đầu bút này nó lớn quá. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Tôi sẽ thu hẹp sát lại. Viết sát lại chưa? Đoạn này vẽ nó sẽ tốt hơn. Tôi sẽ vẽ tiếp cho các bạn xem này. Lập ra một layer mới đầy, vẽ vào đây. Và tăng độ đầu bút to ra một tí nữa, vẽ vào đây. Đấy, các bạn nhìn lên lấp lánh chưa? Và lúc này chúng ta sẽ vẽ biểu tượng này từ trái to quá, thu nhỏ đầu bút này, vẽ vào đây. Chúng ta sẽ vẽ vào đây. Mọi người nhìn này chưa? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Vẽ nhiều lần nó sẽ sáng lên nhá, các bạn nhìn thấy không ạ? Vẽ nhiều lần nó sáng lên. Vẽ nhiều lần sáng lên. Đó, các bạn thấy không? Vẽ nhiều lần sáng hơn, vẽ nhiều lần sáng hơn. Đó, các bạn nhìn không ạ? Sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những cái đối tượng của tôi, các bạn nhìn không ạ? Chúng ta đã hoàn thành một cái giá trị, đó là một cái poster và một cái standee về cho sản phẩm về trang sức. Các bạn sẽ làm bước cuối cùng là nhấn nhé cho sản phẩm của chúng ta bằng cách, các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào biểu tượng Adjustment và tôi chọn vào Gradient. Trong phần Gradient này các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó có thủng nền cho các bạn, nhìn thủng nền chưa? Tôi xổ xuống, tôi chọn vào biểu tượng này là màu xanh đậm. Bước thứ hai của các bạn á, sau khi làm xong tôi ấn ok này, thì cái này các bạn chỉ cần đảo ngược cho tôi, đó là Radiant. Nhìn chỗ này tông màu đậm chưa? Chúng ta đảo ngược reverse lại thì có phải chỗ này sáng là chúng ta đẩy lên đây. Nhìn chưa? Và chúng ta to cái này ra. Thì các bạn có thấy là toàn bộ cái màu đậm nó sẽ ở bên ngoài không ạ? Nhìn thấy chưa? Sau khi chọn xong được tổng quan toàn bộ cái đối tượng này, các bạn nhớ nhá, tôi ấn ok này. Chúng ta chỉ cần hòa trộn cho tôi, đó là gì? Overlay. Nhìn này, trước và sau của chúng ta, trước này, sau. Chúng ta cho ra ngoài đi, tại vì cái này phải nằm trên ra ngoài. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Đây, làm như này, trước sau này. Thì các bạn có thấy là chỗ này nó tối âm độ không ạ? Thì lúc này các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta mới chốt lại được cái vấn đề về màu sắc của chúng ta. Nhìn thấy không ạ?
đây là tổng quan toàn bộ tất cả những cái phần thiết kế của các bạn nó sẽ phải nằm như thế này thì chúng ta mới làm ra một sản phẩm như là poster và stand được cho đối tượng. Các bạn còn nhớ cái biểu tượng là bóng bên trong không của cái logo, nhìn nhá, có phải là cái hình này nó sẽ được như này không ạ? Đây ạ, chúng ta sẽ chuột phải chọn vào số 7 đi. Đây ạ, đây khung hình của nó là thằng nào? Thằng này đúng không? Thằng hình tròn đúng không các bạn? Chuột phải chọn vào blending option. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái thuộc tính vừa rồi tôi vừa dạy cho các bạn, đó là bóng bên trong, inner shadow. Nhìn bóng bên trong chưa? Các bạn chỉ cần chọn cho tôi thuộc tính là của cái này là màu xanh đậm thôi. Nhìn này, kéo này, style này cho nó nhìn này. Nhìn không? Nhìn nha, cái này chuyên làm đèn gầm này. Một là phát sáng như này, hai là các bạn sẽ chọn thuộc tính là gì? Hòa trộn được không ạ? Nếu các bạn chọn thuộc tính hòa trộn là như này thì các bạn có nhìn thấy màu tươi chưa? Chúng ta chỉ cần chọn thao tác của chúng ta đó là gì? Hòa trộn là xong rồi đúng không? Đây bóng ở giữa này, độ nhòe của bóng là vừa phải này, độ đậm của bóng này, nhìn chưa? Và lúc này các bạn mới thấy rằng là tôi đã làm xong một sản phẩm về thiết kế. Ok. Bài hôm nay thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ luyện lại cái tố chất đó là gì? Về pen. Được chưa? Phần thứ hai chúng ta sẽ làm chất liệu cho đối tượng về khung hình và viền và chữ. Tiếp theo các bạn sẽ luyện bút chạy theo, chúng ta vẩy theo để lan tỏa đúng không? Và cuối cùng thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong một cái cách mà làm một sản phẩm thì chúng ta sẽ phải đi làm sao cho nó sắc độ tốt nhất nhá. Và cái phần này thì tôi sẽ gửi cho các bạn tư liệu. Mọi người lưu ý này, thầy sẽ gửi cho các bạn tư liệu và sau đó các bạn về nhà các bạn làm những cái dòng sản phẩm như này. Hôm nay chỉ có một sản phẩm thôi mà chúng ta đã phải ngồi kỹ, vẽ thật kỹ cho tôi nha.